Đây, này lên đây tiệm Hoàng Thành nữa nha anh em. Lên sữa cùng men. Giờ là coi cái ruột hết dơ. Hết rồi. Cục này là điếm sò tính tiền nha, sò quá trời sò luôn. Bị hư không tới, không nhận tín hiệu một ngõ với nó không đóng là le một kênh. Đây mình cắm nha, mình cắm đó trước rồi tự cắm đi. Là con men kin mua của anh Quý Vĩnh Long. Rồi nó thường. Khu C của cao ốc B. Nghe ông Tư là sợ này. Sò quá trời sò luôn. Này như 8 mấy con sò sao? Chạy con lớn luôn. Con này là không không có dấu linh kiện nè. Mấy con Trung Quốc dấu. Này hồi xưa tôi làm sai là làm sai. Sau này là cũng phải trả tiếng lại gì. Sau này nó mới có cái xe ma. Vậy là lúc đầu là nói chung là nó lấy cái gốp là sao là y chạy vậy luôn. Không bị vậy trang luôn mà. Rồi 8 cái 2 7 ký hơn nhiều. Con này 15. 15 rồi. Nó nguyên lò y xin. Đem cục men lên sửa ngay lò ra luôn. Muốn cải tiến lại mà cho 15 đó. Nó lên 18 thôi, còn cái con hai cặp này vẫn vẫn giờ đây cái này là sao rồi? Sao? Cái đợt đầu nó mặc nhôm, cái này nó cắt tay không nè. Cái đợt đầu mặc nhôm giống như men của chú Hải và chú Hòa thì đó mặt là gì cui nè.
con này size này. Size không được luôn. Con này chứ. Con hai. Con hai. Con hai luôn. Size. Vậy là cái tụ bi à. Tụ nó không thấy. Bi nó hình điện tử. Có điện tử vô chạy được bảy. Đâu mà tụi bay đó hay vậy ta? Có bán hả? Ờ. Thử xác cột mình trở vô không? Mày quýnh bực lắm. Đúng rồi. Ngày xưa có một vét ông như ông xịn. À. Đúng rồi. Quay cái bò trên tủ nè. Bò dài tủ thấy không? Con này hả? Ừ, có rồi đó. Cái này ra cái đó. À gắn bắt đầu gắn sò vô. À có mạch luôn nè. Lỡ mà có hư rồi nó thay mạch thì luôn. Nè nhìn thấy không, bị kỳ nè. Tại vì mày là nó xài con lớn, và mày ở đây xài con nhỏ mà con zin hồi xưa. Vậy xài mấy con này an tâm rồi, cha, có hư, có đồ thay liền. Cha đẻ của nó. Nè, bó nguồn nè. Nè, đây ra luôn. Cái nguồn của ông hay của ông? Này nó giãn ra để làm nhiều tụ, 2, 4, 6, 8, 10, 12 tụ. Góc con này hai kênh mà có người bán hô đánh được 6 con đôi luôn. Này cũng khỏe lắm. Phải như mấy hàng mấy đâu. Đây sửa xong rồi. Giờ là vệ sinh, tắm rửa, có lộn sạch bụi. Trời ơi, quá trời bụi.